Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 94 của Phòng Khám Thành Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình phát sóng tuần trước, chúng tôi đã trình bày về căn bệnh ung thư vú ở phụ nữ. Trong chương trình kỳ thứ 94 lần này, chúng tôi sẽ trình bày về tầm quan trọng của việc tự khám vú tại nhà, là một phần trong chương trình tầm soát ung thư vú, giúp cho chị em phụ nữ sớm phát hiện ra căn bệnh nguy hiểm này và tự thăm khám để có thể điều trị kịp thời. Đồng hành cùng chương trình hôm nay có bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ hướng dẫn cho chúng ta các bước thực hiện việc tự khám vú tại nhà được chính xác hơn. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, như Dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu, trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này, tôi sẽ hướng dẫn các bạn về cái quy trình tự khám vú tại nhà để phát hiện ra những cái bất thường. Từ đó chúng ta góp phần tầm soát cái bệnh lý ung thư, một bệnh lý rất nguy hiểm thường gặp ở phụ nữ. Như các bạn đã biết, việc tự khám vú tại nhà là một cái việc làm rất quan trọng để phát hiện sớm ung thư. Từ đó nó làm tăng cái khả năng điều trị thành công. Nếu mà mỗi một phụ nữ chúng ta biết cách để thực hành được cái kỹ năng tự kiểm tra vú, kết hợp với các cái phương pháp lâm sàng khác như là siêu âm, nhũ ảnh chẳng hạn, thì sẽ giúp tiên lượng bệnh kịp thời và đưa đến cái kết quả điều trị rất khả quan. Vậy thì hôm nay tôi sẽ nói sơ lược về cái trình tự khám vú tại nhà là gì. Thì như quý vị đã biết đó, tự khám vú là một cái quá trình mà các bạn phải tự theo dõi và tự cảm nhận được cái bầu vú của mình, từ cái chỗ bình thường nó như thế nào và cái bất thường nó ra sao. Cái quá trình này mà kết hợp với các cái xét nghiệm khác thì nó sẽ trở thành một cái quy trình tầm soát ung thư vú rất là hiệu quả. Trong đó cái việc mà các bạn tự khám vú là cái kiến thức mà mỗi chị em phụ nữ đều phải trang bị để bảo vệ sức khỏe cũng như là vẻ đẹp của bộ ngực của chúng ta. Thì tự khám vú đó, như tôi vừa nói hồi nãy, là một cái quá trình phải diễn ra thường xuyên và liên tục để chúng ta tự kiểm tra vú của mình, có thể làm một cái phần quan trọng để phát hiện sớm cái ung thư vú. Cái quá trình này thì nó gồm hai phần. Một phần thứ nhất là nhìn và phần thứ hai là sờ. Thì khi mà các bạn nhìn thì nhìn thường là phải nhìn ở nhiều tư thế khác nhau và cảm nhận được những cái lúc bình thường nó ra sao và những cái lúc bất thường nó như thế nào thì chúng ta mới có sự so sánh được. Tự khám vú sẽ giúp các bạn hiểu được cái hình dạng và cảm nhận được cái sự bình thường của cặp vú của các bạn. Từ đó dễ dàng phát hiện ra những cái điều gì bất thường so với những cái lần thay đổi trước, và từ đó chúng ta phân biệt được khi nào thì nó có những cái hiện tượng bất thường trên cái cặp ngực của chúng ta. Phần lớn các cái thay đổi phát hiện được khi mà bệnh nhân tự khám vú là đa số là lành tính. Tuy vậy nó vẫn có một cái tỷ lệ nhỏ, nó là cái dấu hiệu của một cái bệnh lý nghiêm trọng. Ở đây điển hình nhất là bệnh ung thư vú. Khi mà bạn nhận được bất kỳ cái sự thay đổi nào ở vú so với bình thường, kể cả một bên hay là cả hai bên, nó có cái sự khác lạ so với bên còn lại, thì các bạn phải nên đến gặp các bác sĩ chuyên khoa. Tôi sẽ nói về cái lý do mà tại sao các bạn lại phải cần tự khám vú tại nhà. Thì nó có nhiều cái tình trạng có thể dẫn đến cái sự thay đổi ở vú. Trong đó có cái bệnh ung thư vú. Ung thư vú nó phát hiện ở cái giai đoạn sớm thì các bạn biết là cái tỷ lệ mà điều trị thành công rất là cao. Chứ nếu mà để nó đã đến cái giai đoạn di căn rồi thì cái tỷ lệ điều trị thành công rất thấp. Tự khám vú ở nhà kết hợp với lại các cái tầm soát đúng cách sẽ làm tăng cái tỷ lệ phát hiện bệnh, và từ đó nó sẽ làm tăng cái tỷ lệ điều trị cho các bạn thành công rất cao. Một cái tỷ lệ khá cao ở những cái phụ nữ đến khám là họ phát hiện ra những cái sự bất thường ở cặp ngực của họ. Cụ thể là họ cảm thấy, họ thấy có một cái khối u nào đó bất thường ở cặp vú của người ta và người ta đi đến người ta khám. Do đó tuy không phải luôn là một cái cách tốt nhất để phát hiện ung thư vú, nhưng mà cái vấn đề tự khám vú là một cái chương trình rất là quan trọng trong cái chương trình tầm soát ung thư. Và tự khám vú đều đặn kết hợp với các cái xét nghiệm khác, nó tạo nên một cái quy trình tầm soát rất là hiệu quả.
Như vậy thì các bạn sẽ đặt câu hỏi là cái thời điểm nào mà chúng ta tự khám vú là tốt nhất? Thì đối với lại các bạn mà còn kinh nguyệt đó, thì các bạn nên khám tốt nhất là sau khi mà sạch kinh từ 5 đến 7 ngày. Thì lúc đó thì cái mô vú nó không có còn căng như cái lúc đang hành kinh nữa. Cho nên là chúng ta thăm khám rất là dễ dàng, dễ phát hiện ra những cái bất thường ở cái mô vú. Còn đối với những cái phụ nữ mà đã mãn kinh rồi thì các bạn chọn ngày nào cũng được, miễn là các bạn chọn vào một cái ngày để các bạn dễ nhớ, đầu tháng hay cuối tháng hay bất kỳ lúc nào. Tại vì lúc đó cái cặp ngực của các bạn mà đã mãn kinh rồi thì nó không còn phụ thuộc vào cái chu kỳ kinh nguyệt nữa. Cái câu hỏi thứ tư mà các bạn hay đặt vấn đề đó là khám vú tại nhà nó gồm bao nhiêu bước, những cái quy trình nó ra như thế nào. Thì tôi xin giới thiệu với các bạn là để dễ dàng và các bạn không có bị bỏ sót các cái tổn thương á, thì các bạn nên khám vú ở nhiều cái tư thế khác nhau và nó cũng có nhiều cái cách khám khác nhau. Thì ở đây tôi xin chỉ đưa ra những cái quy trình dễ nhớ nhất, nó gồm 5 cái bước sau đây để các bạn thực hành. Bước thứ nhất á, thì các bạn là nhìn, tức là các bạn quan sát cái ngực của mình. Thường thì các bạn nên đứng ở trước gương và hai cái tay các bạn để xuôi như thế này, và các bạn chống hai cái tay lên hai bên hông để nó bộc lộ toàn bộ cái bộ ngực của các bạn ra. Và sau đó thì các bạn quan sát. Thứ nhất là các bạn xem coi là kích thước của vú nó có bình thường hay không, rồi cái hình dạng của nó so với những cái lúc bình thường nó có bị thay đổi gì không, cũng như là các bạn quan sát cái màu sắc của da. Cái thứ hai nữa là nó có bị sưng phù nề gì không, có viêm tấy đỏ lên hay không, thì đó là cái các bạn quan sát. Và nếu mà các bạn thấy có bất kỳ cái sự thay đổi nào sau đây thì các bạn nên đến gặp bác sĩ càng sớm càng tốt. Thứ nhất là các bạn quan sát khi mà bộc lộ bộ ngực ra, các bạn quan sát thấy da nó nhăn nhúm lại hoặc là nó phồng lên, hoặc là một cái bên núm vú của các bạn mà nó có cái sự đổi màu, hay là cái ti ngực nó bị rút lõm vào bên trong, thì các bạn phải lập tức đi gặp bác sĩ chuyên khoa. Hoặc là cái da của nó đỏ phù nề lên và nói chung là nó có bất kỳ một cái sự bất thường nào đó so với lại bình thường. Thì như vậy là các bạn sẽ đặt câu hỏi là tại sao mình biết là lúc bình thường và lúc không bình thường. Chính vì vậy mà các bạn phải thăm khám thường xuyên, ít nhất là một lần trong một tháng, để các bạn biết những cái lúc bình thường nó như thế nào và những cái lúc mà nó có bất thường thì nó sẽ như thế nào. Cái bước thứ hai là các bạn nên giơ cao hai tay lên. Giơ cao hai tay lên như thế này để các bạn tìm kiếm những cái thay đổi ở bầu ngực của các bạn. Và khi mà các bạn đưa hai tay lên cao thì các bạn cũng nhìn quan sát như những cái bước tôi vừa trình bày ở trên là bước 1. Rồi tới bước 3. Tới bước 3 thì các bạn cũng quan sát ở trong gương và các bạn quan sát coi là cái đầu ti nó có bị chảy dịch ra ở hai cái đầu ti hay không. Cái dịch nó có màu sắc như thế nào, màu vàng, màu đục, trắng như sữa hay là màu đỏ giống như là máu, thì cái đó là các bạn quan sát. Cái bước thứ tư là các bạn sờ. Đây là một cái bước quan trọng các bạn. Thì tiếp theo cái bước mà các bạn nhìn thì các bạn sờ. Các bạn nên khám ở hai tư thế, một là tư thế đứng và tư thế nằm. Thì các bạn nằm thì các bạn nên nằm ngửa và các bạn lót một cái gối ở phía đằng sau vai của các bạn để cho cái lồng ngực của các bạn nó được nhô lên cao một chút thì các bạn dễ quan sát hơn. Và các bạn nên bộc lộ hết cái bầu ngực ra và các bạn cần thao tác rất là nhẹ nhàng, chậm rãi nhưng mà chắc chắn. Thì các bạn nên khám bằng ba cái đầu ngón tay nha các bạn, ngón trỏ, ngón giữa và ngón nhẫn. Thì các bạn giữ cho các cái ngón tay nó thẳng như thế này và nó khép hai cái ngón tay lại. Các bạn cái động tác các bạn phải làm rất là mềm mại, từ từ và chuyển động theo cái vòng tròn từ cái núm vú ra bên ngoài. Tôi xin lấy cái trái bong bóng này để tôi minh họa. Thì các bạn nên dùng ba cái ngón tay như thế này và các bạn nhẹ nhàng lần theo cái bầu vú của mình từ cái ti, tức là cái tâm điểm này, cái núm vú này, các bạn đi theo hình chôn ốc và các bạn đi từ trong theo cái vòng chôn ốc này từ từ cho ra hết cái bầu ngực của các bạn. Đó là
cách thứ nhất. Cách thứ hai nữa là các bạn sờ lên nách, sờ lần theo cái hai bên nách của các bạn, xem coi là nó có hạch gì hay không, có u cục gì hay không. Thì tôi xin nói lại là các bạn khi mà các bạn mà dùng ba cái ngón tay của các bạn thì các bạn khi mà đặt lên cái bầu ngực rồi thì các bạn lần theo, lần theo như thế này, chứ không có phải là các bạn ấn như thế này nha các bạn ha. Nếu mà các bạn ấn như vậy đó thì ở bên dưới là mà nó có một cái cục u nào đó thì các bạn ấn như thế này thì cái mô vú nó có thể đẩy cái cục cái u ở bên trong nó đi chỗ khác, rồi khi mà các bạn nhấc tay lên thì nó lại trở lại về vị trí cũ, rồi các bạn ấn vào cái chỗ khác thì nó lại chạy đi chỗ khác. Cho nên là khi mà các bạn thăm khám mà các bạn ấn như thế này thì nó không có hiệu quả nha các bạn. Mà các bạn để cái ba đầu ngón tay vô cái giữa cái từ cái ti ngực trở ra, các bạn lần theo như thế này. Đó, lần theo từ nông tới sâu các bạn, lần từ cái áp lực từ nhẹ một lần, rồi tới lần thứ hai là các bạn ấn sâu vô một chút nữa để các bạn cảm nhận khi nào mà những cái đầu ngón tay của các bạn dùng cái thịt của cái tay thôi chứ không phải là cái móng nha các bạn. Các bạn ấn xuống từ cái áp lực nhẹ để chúng ta thăm khám những cái lớp mỡ gần ngoài da, và sau đó thì những cái lớp cơ ở bên trong nữa. Các bạn ấn sâu áp lực xuống một chút nữa để cảm nhận rằng các bạn đã ấn xuống tới cái lồng ngực của các bạn, tới xương sườn của các bạn, và cứ như vậy các bạn đi theo cái vòng chôn ốc. Các bạn cũng có thể là lân theo từ giữa ti lần theo ra tới ngoài thành ngực, cứ như vậy theo hình nan hoa, hoặc là các bạn có thể theo hình zigzag lên xuống. Thì các bạn sẽ dễ dàng tìm ra những cái bất thường ở trong cái bầu ngực của mình, và cái quy trình đó nên làm tuần tự. Từ chúng ta dùng tay bên phải để khám vú bên trái và dùng tay bên trái để khám vú bên phải, thì như vậy nó sẽ chính xác, nó sẽ được đầy đủ và không có bỏ sót những cái tổn thương nào nếu mà có. Rồi cái bước thứ 5 là chúng ta ghi nhận các cái bất thường trong cái quá trình thăm khám. Thì cuối cùng đó thì các bạn đã sờ nắn rồi thì các bạn quan sát toàn cái bộ ngực một lần nữa, và các bạn tốt nhất là các bạn nên thăm khám ngực ở trong nhà tắm, bởi vì lúc đó các bạn tắm thì nó sẽ có xà phòng, nó sẽ làm cho trơn cái da, các bạn dễ dàng thao tác hơn. Cho nên là các bạn thực hiện như vậy thì nó sẽ không có bỏ sót được những cái tổn thương nào mà nó có ở trên cái bầu ngực của các bạn. Sau khi các bạn thăm khám xong thì những cái bất thường nào mà các bạn cần phải đi gặp bác sĩ, thì khi mà các bạn tự thăm khám như vậy mà các bạn thấy có một trong những cái dấu hiệu như sau thì các bạn nên đi gặp bác sĩ chuyên khoa để được thăm khám. Thứ nhất là có một cái khối hay là một cái vùng cứng, giả sử như trên cái bầu ngực của các bạn đây, các bạn thấy một cái khối nào đó hoặc là một cái vùng nào đó nó bị cứng lại thì đó cũng là một cái bất thường. Thứ hai là các bạn sờ thấy hạch. Hạch thì không phải là ở tại chung quanh cái vùng bầu ngực không, mà các bạn phải lần lên tới trên nách. Nó thường là nếu mà nó có di căn thì những cái hạch đó nó sẽ nổi dọc theo cái hạch ở hai bên nách của chúng ta. Thứ ba nữa là những cái thay đổi về hình dạng và những cái cảm giác, những cái cảm nhận ở vú, bao gồm những cái vùng mô da nào đó nó có thể là nó dày lên, nó khác biệt với những cái vùng da ở chung quanh. Rồi cái vùng da trên ngực của các bạn nó có bị lõm vào hay không, nó có bị co rút vào không, hay là nó có những cái vùng gồ ghề giống như là cái sần sùi lên giống như là cái da của cái trái cam vậy, thì đó là những cái bất thường. Hoặc là cái núm vú của quý vị nó bị tụt vào bên trong, rồi nó sưng, nóng, nó đỏ, đau ở cái vùng vú, hoặc là nó ngứa, nó chóc da, nó nổi mẩn lên. Và đặc biệt là cái đầu ti nó có tiết dịch hay không, nó có cái dịch nó màu sắc như thế nào, màu trắng đục như mủ hay là màu đỏ giống như máu. Thì khi mà các bạn gặp những cái bất thường như vậy thì các bạn nên đi khám chuyên khoa ngay lập tức, để các bác sĩ sẽ có những cái bước tiếp theo như là siêu âm, chụp nhũ ảnh hay là CT để mà người ta tầm soát ra những cái tổn thương đó, và cuối cùng thì người ta làm sinh thiết, giải phẫu bệnh để xác định coi các bạn có bị ung thư hay không. Thì đó là những cái
quy trình mà các bạn cần phải thăm khám tại nhà để góp phần phát hiện sớm những cái tổn thương ở vú, có thể là lành tính hoặc là có thể ung thư, thì chúng ta có những cái biện pháp xử lý kịp thời. Vì sức khỏe của các bạn nên thăm khám thường xuyên định kỳ, ít nhất là mỗi tháng một lần, để chúng ta sớm phát hiện những cái tổn thương về vú. Kính chúc các bạn thăm khám thường xuyên và giữ gìn sức khỏe thật tốt. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào các bạn. Kính thưa quý vị, tự khám vú tại nhà sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn về cơ thể của mình và sớm nhận ra những thay đổi bất thường để bảo vệ sức khỏe và sắc đẹp của người phụ nữ. Chúng ta nên tự khám vú đều đặn ít nhất là mỗi tháng một lần, trao đổi ngay với bác sĩ nếu có những dấu hiệu đáng lo ngại, hay khi vú có bất kỳ sự thay đổi bất thường nào. Nếu bạn thấy hữu ích, hãy vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các vấn đề bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.